Sao Kim. Người La Mã đặt tên sao Kim là Venus, thần ác tình của sắc đẹp. Người Babylon đặt tên là Ishtar, người tình của Ngọc Hoàng. Người Hy Lạp đặt tên là Phosphorus khi xuất hiện vào buổi sáng và Hesperus vào buổi chiều. Ở Trung Quốc cổ đại, sao Kim xuất hiện lúc hoàng hôn được gọi là Trường Canh Tinh, sao báo trước một đêm dài. Còn khi xuất hiện lúc bình minh được gọi là Khải Minh Tinh hoặc Thái Bạch Tinh, sao báo trước trời sáng. Ở Việt Nam, sao Kim xuất hiện vào chiều tối gọi là sao hôm, còn khi xuất hiện trước lúc bình minh thì gọi là sao mai. Sao Kim cách mặt trời 108 triệu km, cách trái đất 41 triệu km. Sao Kim là hành tinh ở gần trái đất nhất. Bán kính sao Kim bằng 95% bán kính của trái đất. Khối lượng sao Kim bằng 81% khối lượng của trái đất. Sao Kim chuyển động quanh mặt trời theo một quỹ đạo gần tròn. Chu kỳ chuyển động quanh mặt trời một vòng là 224,7 ngày. Sao Kim chuyển động quanh trục theo chiều ngược với chiều kim đồng hồ, khác hẳn với hướng tự quay của các hành tinh khác trong hệ mặt trời. Sao Kim có tốc độ tự quay quanh trục chậm nhất so với các hành tinh khác trong hệ mặt trời. Tốc độ tự quay quanh trục tại xích đạo của sao Kim là 6,5 km/h, trong khi tốc độ tự quay quanh trục tại xích đạo của trái đất là 1.670 km/h. Do sao Kim tự quay theo chiều từ đông sang tây, nên trên sao Kim mặt trời sẽ mọc ở hướng tây và lặn ở hướng đông. Sao Kim tự quay quanh trục một vòng mất 243 ngày, nên trên sao Kim một ngày đêm dài hơn một năm. Theo nghiên cứu của các nhà khoa học, hàng tỷ năm trước, khí quyển của sao Kim khá giống với khí quyển của trái đất. Một số giả thuyết cho rằng nước ở dạng lỏng đã từng tồn tại ở đây. Nhưng sau chu kỳ 600 triệu năm đến vài tỷ năm, hiệu ứng nhà kính mất kiểm soát đã khiến cho nước bốc hơi đi hết. Mặc dù điều kiện hiện nay trên sao Kim không còn thích hợp duy trì những dạng sống nguyên thủy như của trái đất, nhưng có thể trước đây chúng đã từng tồn tại. Khả năng có những dạng sống bậc thấp còn tồn tại trong trung tầng và thượng tầng khí quyển vẫn còn là một câu hỏi còn bỏ ngỏ. Khí quyển của sao Kim dày khoảng 200 km, gồm 3 tầng. Trên cùng là tầng sương mù dày khoảng 100 km. Kế là tầng mây dày đặc khoảng 20 km. Sát mặt đất là lớp dioxide carbon. Thành phần khí quyển của sao Kim chủ yếu là CO2, chiếm đến 96%, và điều đặc biệt là không tìm thấy khí oxy ở đây. Trong khí quyển, hơi nước không quá 0,1%, tương đương với lớp nước chỉ dày khoảng 0,1 mm. Áp lực không khí ở đây cao hơn ở trên trái đất gấp 90 lần. Những cơn gió trong khí quyển của sao Kim có tốc độ cao gấp 60 lần tốc độ tự quay của hành tinh này. Những cơn gió mạnh ở những đám mây trên cao với vận tốc 300 km/h có thể thổi đi vòng quanh hành tinh chỉ trong vòng 4 đến 5 ngày. Một khám phá của tàu Venus Express năm 2011 là có một tầng ozone ở trên cao của khí quyển sao Kim. Các đám mây vĩnh cửu dày đặc bao phủ toàn bộ sao Kim, khiến cho hành tinh này tuy ở gần mặt trời hơn trái đất nhưng không được chiếu sáng nhiều. Trên sao Kim, phần lớn ánh nắng mặt trời bị phản chiếu hoặc hấp thụ trong những đám mây đầy axit. Những trận mưa axit sulfuric thường xuyên xảy ra đã tàn phá bề mặt của hành tinh này. Hàm lượng CO2 trên sao Kim nhiều gấp 3.000 lần lượng CO2 ở khí quyển của trái đất. Hiện tượng hiệu ứng nhà kính diễn ra mạnh mẽ. Hậu quả là nhiệt độ trên bề mặt sao Kim rất cao. Tàu thăm dò Venera từng đo được nhiệt độ ở đây lên đến 475 độ C, cao hơn nhiệt độ nóng chảy của chì, thiết và kẽm. Sao Kim từng có số núi lửa nhiều như của trái đất và có đến 167 núi lửa có đường kính trên 100 km. Qua hoạt động của các tàu thăm dò trên sao Kim đã cho thấy có một số dấu hiệu có thể vẫn còn hoạt động của núi lửa ở đây. Trên sao Kim có khoảng 1.000 hố va chạm phân bố khắp bề mặt, trong khi các hố va chạm trên mặt trăng bị dần biến mất do các thiên thạch rơi xuống. Trên trái đất thì bị quá trình xâm thực và phong hóa bởi nắng, gió và mưa xóa dần dấu vết. Thì trên sao Kim, khoảng 80% hố va chạm vẫn còn ở trạng thái nguyên thủy. Các hố va chạm trên sao Kim có đường kính từ 3 km đến 280 km. Phần lớn bề mặt sao Kim là đồng bằng. Bên cạnh đó cũng có nhiều cao nguyên rộng lớn và núi cao. Cao nhất là ngọn Mount Vermont, cao 11.800 m.
Con tàu đầu tiên thực hiện thành công việc thăm dò sao Kim là tàu Mariner 2 của Hoa Kỳ, đã phóng vào năm 1962. Sao Kim là một hành tinh có môi trường rất khắc nghiệt. Hiện nay, con người đã có nhiều hiểu biết hơn về sao Kim, nhưng chúng ta vẫn còn nhiều câu hỏi và nhiều bí ẩn vẫn chưa được giải đáp. Trong tương lai, chúng ta sẽ còn nhiều việc phải làm để hiểu rõ hơn về hành tinh này.